Hôm nay mình sẽ vào bếp làm một món ăn có nguồn gốc từ ẩm thực Trung Hoa, thường được dùng làm điểm tâm sáng. Món này mình có thể ăn kèm với bánh mì hoặc ăn với cơm đều được. Cách làm thì không khó, chi phí lại rẻ và rất được nhiều người yêu thích. Món ăn thơm ngon, hấp dẫn cả về hình thức lẫn chất lượng. Nên hôm nay mời các bạn cùng vào bếp theo dõi từ đầu đến cuối nha. Mình sẽ hướng dẫn chi tiết từng công đoạn để các bạn dễ làm nhất. Nguyên liệu cho món này chính là thịt băm, giò sống, cùng với một số rau củ như là củ sắn hoặc là củ năng và những gia vị rất quen thuộc trong bếp của mình. Phần nguyên liệu cụ thể mình có để ở dưới phần mô tả của video. Các bạn xem giúp mình nha. Đầu tiên mình sẽ chuẩn bị phần sụn nè. Muốn viên xíu mại ăn ngon hơn thì các bạn cho lên trên mặt mỗi viên một miếng sụn cỡ bằng ngón tay cái như vậy ha. Mình cắt sụn ra thành những miếng vừa ăn, rồi ướp trước cho sụn thấm gia vị. Phần sụn này khi hấp lên nó sẽ giống như topping cho viên xíu mại, ăn rất là hấp dẫn. Nếu không có sụn thì các bạn có thể dùng gan heo cũng được. Ở đây mình có khoảng 15 miếng sụn và mình ướp vào đây 1 muỗng cà phê hành tím băm, nửa muỗng cà phê bột nêm gà và nửa muỗng cà phê đường, một chút tiêu, nửa muỗng cà phê ớt bột paprika để tạo màu cho miếng sụn nhìn đẹp và tươi hơn. Trộn đều lên rồi để qua một bên cho thấm gia vị. Tiếp theo mình sơ chế hành tỏi nha. Hành tỏi các bạn băm hoặc là xay nhuyễn cũng được. Mình dùng ở đây là 1 muỗng canh rưỡi hành tím băm, nửa muỗng canh tỏi băm. Cho vào chảo một ít dầu. Khi dầu nóng thì mình cho hành tỏi vào, phi cho thơm. Khi thấy hành tỏi vừa săn lại và thơm và hơi chuyển màu nhẹ thì mình tắt bếp liền, không phi vàng nha các bạn. Bây giờ mình bắt đầu chuẩn bị phần nhân xíu mại. Bước này rất là quan trọng nên các bạn chú ý giúp mình nha. Cho vào tô nè, 600g thịt xay. Mình dùng thịt nạc vai. Trong thịt này đã có sẵn khoảng 20% mỡ nha các bạn. Và mình sử dụng thêm là 120g mỡ heo, băm hoặc là xay nhỏ đều được. 100g giò sống. Lưu ý là nếu các bạn dùng thịt nạc hoàn toàn thì mình nên bổ sung thêm mỡ. Tỷ lệ nạc và mỡ có thể là 60% nạc, 40% mỡ. Hoặc là nếu thích mềm béo hơn thì mình có thể dùng là 50-50, tùy theo khẩu vị của mỗi gia đình nha. Một mẹo nhỏ là sau khi mua thịt về đó, các bạn nên cho thịt vào ngăn đông từ 1 đến 2 tiếng rồi mới đem ra trộn. Như vậy thịt sẽ dai, dẻo và kết dính tốt hơn. Và mình nêm gia vị vào gồm có nửa muỗng cà phê muối, 1 muỗng canh rưỡi đường, 1 muỗng cà phê bột nêm gà, 1/3 muỗng cà phê bột ngọt, nửa muỗng cà phê tiêu, nửa muỗng canh bột năng. Các bạn có thể thay bột năng hoặc là bột bánh mì đều được. Bánh mì thì các bạn nướng cho giòn lên rồi tán mịn và mình dùng 1 muỗng canh vung ha. Kế đến là 1 muỗng cà phê màu dầu điều, 1 cái trứng gà và toàn bộ hết phần hành tỏi đã phi thơm lúc nãy mình cũng cho vào luôn. Đeo bao tay vào và trộn cho hỗn hợp này thật là đều nha các bạn. Mình trộn trong khoảng từ 5 đến 6 phút. Khi trộn xong thì mình bóp thịt lên rồi đập mạnh xuống khoảng chừng 10 đến 15 lần để giúp thịt kết dính, dẻo hơn. Nếu mình làm số lượng nhiều thì các bạn có thể dùng máy trộn cho nó đỡ mỏi tay ha. Củ sắn thì mình đã bào nhỏ, cắt nhỏ như thế này, vắt thật là ráo nước. Và mình cân lại thì được 70g củ sắn. Bây giờ thì mình cho phần củ sắn vào trong tô thịt luôn. Trộn đều lại thêm một lần nữa cho thật là hòa quyện ha. Sau đó thì mình bọc kín tô thịt và cho vào ngăn đông từ 1 đến 2 tiếng để thịt thật là lạnh trước khi vò viên nha các bạn. Bước này rất là quan trọng, giúp viên xíu mại dẻo, mềm nhưng không bị bở. Sau khi lấy thịt ra khỏi tủ đông mình bắt đầu vò viên luôn nè. Mỗi viên thì mình cân khoảng là 90g nha. Các bạn có thể làm 100g luôn cũng được. Vò tròn viên thịt rồi mình đặt vào một miếng sụn đã ướp lúc nãy đó. Mình đặt lên trên như thế này và mình nhét nhẹ cho nó dính vào viên xíu mại ha. Xong rồi mình cho viên xíu mại ra cái khay hoặc là cái đĩa ha. Xong rồi mình đặt vào trong sửng để hấp nha các bạn.
Khi nước sôi thì mình hạ lửa vừa và hấp trong vòng 20 phút là xíu mại chín. Sau khi hấp thì phần nước thịt chảy ra rất là thơm và ngọt. Mình tận dụng phần nước này để làm sốt luôn nha các bạn. Trước tiên thì mình hòa bột trước nè. Mình cho vào chén nửa muỗng canh bột năng. Nếu không có thì các bạn có thể thay thế bằng bột bắp và 2 muỗng canh nước. Bạn khuấy cho tan đều ha. Còn phần nước thịt hấp đó các bạn, cho vào cái nồi nhỏ phần nước thịt hấp, nửa chén nước, 1 muỗng cà phê bột nêm gà, 1 muỗng cà phê dầu hào, nửa muỗng canh tương ớt, 1 muỗng canh tương cà, nửa muỗng canh đường, khuấy đều, rồi các bạn bật lửa nấu sôi nhẹ. Rồi sau đó các bạn từ từ cho cái phần bột đã hòa vào khuấy đều đến khi nước sốt sánh nhẹ là được ha. Sánh như vậy là được rồi nè các bạn. Mình cho xíu mại ra từng cái chén nhỏ. Sau đó mình chan nước sốt vừa đủ. Và đặt thêm một khoanh ớt lên trên cho đẹp mắt. Khi ăn thì mình hấp nóng lại, rồi dùng với bánh mì là đúng bài luôn đó. Viên xíu mại dẻo, mềm, thơm, béo nhẹ. Nước sốt thì sánh vừa, vị mặn ngọt hài hòa, ăn không bị ngán đâu nha. Các bạn nào thích cay thì mình có thể thêm tương ớt hoặc là ớt cắt khoanh. Còn thích đậm đà hơn thì mình có thể cho thêm một chút xíu nước tương nha. Với công thức này thì mình bảo đảm các bạn làm sẽ thành công ngay từ lần đầu tiên luôn. Chúc các bạn làm món xíu mại hấp chén thật là ngon và thưởng thức thật ngon cùng gia đình và bạn bè thân yêu. Cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo nha. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình dương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn một công thức làm bánh mì với nhiều ưu điểm mà mình rất ưng ý. Đặc biệt nhất là bạn sẽ không cần dùng lò nướng, không cần tốn thời gian ủ bột mà thành phẩm vẫn bảo đảm ruột bánh mì nở xốp, thơm ngon, vàng giòn ngoài vỏ, không khác gì bánh mua ở ngoài hàng. Công thức đơn giản, chính xác và hiệu quả này sẽ giúp bạn thực hiện thành công ngay từ lần đầu. Nào chúng ta cùng vào bếp thực hiện ngay nha. Đầu tiên mình sẽ nhồi bột nha các bạn. Mình dùng ở đây là 400g bột mì số 13, bột làm bánh mì đó các bạn. Cho vào bột 4g muối, 12g đường, 5g men nở. Các bạn cho men vào bên này nha, đừng cho lên muối sẽ làm chết men đó. Cho vào đây một cái trứng gà, 30g dầu ăn, 6g nước cốt chanh, 200g nước lạnh và mình trộn đều lên. Sau đó cho vào âu để trộn nè. Hôm nay mình sẽ dùng máy để nhồi bột nha các bạn. Nếu không có máy thì các bạn chịu khó nhồi bột bằng tay ha. Đầu tiên thì các bạn mở số nhỏ, mình nhồi trong khoảng 1 phút. Sau đó từ từ tăng tốc độ nhồi lên trung bình. Máy của mình có 10 số thì mình để số 5 nè. Các bạn nhồi trong 5 phút rồi mình tắt máy, cho bột nghỉ 1 phút để làm mát bột đó. Tiếp theo thì mình mở máy trở lại số 5 và mình nhồi thêm 5 phút nữa. Sau 5 phút lại tiếp tục tắt máy và cho bột nghỉ 1 phút. Mình mở máy trở lại và mình nhồi thêm 5 phút cuối cùng nữa ha. Vậy là tổng thời gian máy chạy là 15 phút đó các bạn. Mình dùng tay bắt bột. Lúc này bột thì nó hơi dính tay một chút nha. Thấy bột kéo được mằn mỏng và không bị rách như thế này là bột đã đạt rồi đó. Mình lấy bột ra.
nhồi cuộn bột vài lần như thế này. Lưu ý là cũng tùy theo tốc độ nhồi của máy có khác nhau, nên nếu mà bột chưa đạt thì các bạn có thể nhồi thêm 3 phút nữa nha. Rồi để bột nghỉ 10 phút. Không cần ủ bột nha các bạn. Chỉ cần dùng khăn đậy lại để bột không bị khô trong lúc tạo hình đó. Bây giờ mình lấy bột ra và chia bột để tạo hình bánh. Mình cắt đôi bột ra. Bên này mình chia thành 4 phần. Bên này nhiều hơn một chút thì mình sẽ chia làm 5 phần nha. Tất cả tổng cộng là 9 phần đó các bạn. Tiếp tục mình lấy từng khối bột ra và túm lại. Và mình túm bột vài lần cho bột tròn lại như vậy. Và mình làm cho đến hết luôn ha các bạn. Xong rồi nhớ dùng khăn đậy lại cho bột không bị khô nha. Mình bắt đầu tạo hình bánh nè. Dùng cây cán bột để cán bột dọc ra như thế này. Xong rồi dùng tay cuộn lại, díp mí cho dính lại như vậy. Ve tròn vài lần, ở giữa to hay đầu nhỏ hơn một chút. Độ dài thì khoảng 18 đến 20 cm. Lót giấy nến trên khay nướng. Đặt bánh vào khay luôn hết các bạn. Mỗi khay thì mình chỉ xếp được 3 cái bánh. Đừng xếp nhặt quá, khi bánh nở sẽ bị dính với nhau đó các bạn. Cứ làm tương tự như vậy cho đến hết nha. Xong rồi mình sẽ tiến hành nướng bánh luôn. Hôm nay chúng ta không dùng lò nướng mà tận dụng nồi chiên không dầu để nướng bánh, rất là tiện mà chất lượng vẫn bảo đảm đó các bạn. Cho bánh nghỉ 5 phút rồi mở lò nè. Chọn chế độ Air Fry với nhiệt độ 340 độ F, tương đương 170 độ C. Trong khi chờ lò đủ nhiệt thì mình dùng lưỡi lam nhúng qua nước để chống dính. Rồi mình rạch những đường xéo song song bề mặt bánh. Độ sâu thì khoảng 5 đến 6 mm nha. Đừng sâu quá vì bánh còn nở nữa đó các bạn. Khi nồi chiên đã đủ nhiệt, mình nhanh tay xịt nước đều lên bánh. Sau đó cho vào lò nướng trong 4 phút. Giờ thì bạn nào mà không có lò nướng vẫn làm được bánh mì nha. Sau 4 phút thì mình mở lò. Nhanh tay xịt nước lần 2 lên mặt bánh. Lưu ý là mình cứ để bánh yên trong lò để xịt nước chứ không cần lấy ra nha. Nhớ thao tác nhanh để lò không bị mất nhiệt. Sau 4 phút thì mình sẽ lật bánh qua mặt còn lại và nướng cho đến khi vàng mặt dưới. Sau khi cho bánh trở lại vào lò thì mình cũng xịt nước lên bánh. Và nướng thêm 3 phút nữa là được nha các bạn. Vậy là tổng thời gian nướng trong nồi chiên không dầu khoảng từ 10 đến 12 phút tùy theo nồi chiên ha các bạn. Mình tiếp tục nướng những mẻ còn lại cho đến hết nha. Phần này thì mình nói thêm cho bạn nào có lò nướng nè. Các bạn có thể nướng bánh với lò nướng ở nhiệt độ 190 độ C là 374 độ F đó các bạn. Rạch bánh và xịt nước trước khi nướng. Sau 8 phút hé cửa lò và xịt nước lần 2, nướng thêm 8 phút nữa, xịt nước lần 3 và tiếp tục nướng cho đến khi bánh vàng như ý. Thời gian nướng từ 22 đến 24 phút tùy theo lò nướng ha các bạn. Bánh đã nướng xong rồi đấy các bạn. Bánh mì que nhỏ nhỏ xinh xinh, nở đều, màu vàng đẹp, nhìn dễ thương chi nè. Bánh nóng giòn thơm quá các bạn ơi. Như vậy mình đã hoàn thành xong công thức nướng bánh mì que bằng nồi chiên không dầu rồi đó các bạn. Nhìn hấp dẫn chứ nè. Bên ngoài vàng, rất đều và đẹp, mặc dù chỉ dùng nồi chiên không dầu. Lớp vỏ giòn nhẹ, bẻ ra cho các bạn xem bên trong nè. Bánh rất mềm xốp, không thua gì bánh mì ủ men nha. Nhìn ngon chưa nè, nóng hổi vừa thổi vừa ăn. Mình chấm sữa ăn liền cho ngon nha. Thơm lắm luôn các bạn ơi. Có thể ăn với patê gan, bơ và thịt nguội. Rất tiện cho bữa sáng gấp gáp phải không nè.
Khi bảo quản bánh thì các bạn chờ bánh nguội hẳn rồi mình cho vào túi ni lông hoặc bịch zip lại cẩn thận và mình dùng từ 3 đến 4 ngày sau, bánh vẫn còn mềm nha. Khi ăn muốn bánh nóng giòn như mới thì các bạn hâm trong nồi chiên không dầu với chế độ reheat, nhiệt độ 320 độ F khoảng 2 đến 3 phút là nóng hổi như bánh mới luôn nha. Với công thức và cách nướng đơn giản với nồi chiên không dầu, rất tiện dụng, không mất quá nhiều công sức và thời gian ủ men mà vẫn có được những ổ bánh mì ngon lành cho gia đình. Chúc các bạn thành công ngay từ lần đầu tiên làm bánh. Nếu thích cách chia sẻ, cho mình một like và chia sẻ cho bạn bè cùng làm các bạn nhé. Nhớ bấm vào cái chuông để đón xem nhiều video mới của mình nha. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để xem nhiều công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video kỳ tới nha.